Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món bánh mì sữa cuộn matcha. Món bánh này thì cực kỳ thơm luôn. Mình có cho hạnh nhân sắc lát lên á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Bánh này thì mình chỉ mất thời gian mình chờ ủ bột thôi. Chứ nhồi bột với lại nướng nó rất là nhanh luôn. Ở đây mình có 150ml sữa tươi không đường. Mình sẽ cho ra một cái tô. 30g đường cát, 3g men nở, một cái trứng gà. Mình khuấy cho cái trứng này nó tan ra. Tiếp theo thì mình sẽ cho 250g bột mì đa dụng vô, cùng với 30g sữa bột. Và mình trộn tất cả hỗn hợp này lại để không còn cái bột khô nữa là được. Mình trộn mình thấy đã hết cái bột khô rồi nè. Giờ mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy cái tô bột lại. Mình để cho bột nghỉ 30 phút nha. Đã để bột nghỉ 30 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho 20g bơ vô trong bột này, cùng với một tí xíu siêu muối, một chút muối thôi nha. Bơ này thì cô bác anh chị mình để ngoài nhiệt độ phòng để cho cái bơ nó mềm ra. Cái bột này thì nó hơi nhão một chút á, cho nên nó là mình dùng cái bao tay nè, mình nhồi thì cái bột nó không có bị dính. Cái bột mình nó nhão gì nè, tí xíu nữa cái bánh của mình nó mềm lắm. Còn bột khô thì nó dễ nhồi, nhưng mà tí nữa mình nướng cái bánh nó không có ngon. Anh chị mình nhồi cho cái bột này nó mịn lại tí xíu nha. Mình nhồi khoảng chừng 5 phút tới 7 phút hả. Nếu như cô bác anh chị mình không có quen nhồi cái bột nhão thì mình cho tí xíu bột khô vô nữa nha. Cũng cho một ít thôi chứ đừng cho nhiều quá, cái bột nó khô thì cái bánh của mình nó không có ngon. Giờ mình sẽ xe tròn cái bột này lại. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại, mình ủ cái bột này cho nó nở lên gấp đôi nha. Mình ủ khoảng chừng 1 tiếng á. Mình ủ 1 tiếng thì cái bột của mình giờ nó nở lên gấp đôi như vậy nè. Nó nở lên quá chừng bự luôn. Mình sẽ lấy một ít bột khô mình chảy xuống dưới cái bàn này nè, xuống dưới cái đầu chảy nè, để mình cho bột ra nó không có bị dính. Mình túm để cho cái bột này nó xẹp cái hơi lại á. Rồi mình chia bột này ra luôn nha. Mình sẽ chia cái bột này ra làm 6. Mình làm 6 cái bánh. Cái bột của mình nó rất là mềm luôn á. Cô bác anh chị mình lấy về mình túm cái bột này lại. Lấy cái bột mình gấp lại như nè. Cho nó tròn tròn lại. Mình xe tròn cục bột lại rồi thì cô bác anh chị mình lấy cái màng bọc thực phẩm hoặc là cái khăn mình đậy lại, mình để cho bột nghỉ 20 phút nữa nha. Mình chờ bột nghỉ thì bây giờ mình sẽ đi làm cái phần bột trà xanh. Cho một cái trứng gà ra chén. Trứng gà này thì mình sẽ quậy ra, mình chừa lại một tí xíu, mình quét lên trên mặt bánh. Mình sẽ cho ra cái tô, mình chừa lại một chút xíu nha. 30g bơ. Bơ này mình để ra ngoài cho nó mềm. 30g đường. 50g sữa bột. 1,5 muỗng bột trà, khoảng 8g. Mình làm khoảng 1,5 muỗng như vậy. Mình khuấy đều cái hỗn hợp này lại. Trộn cho cái đường với bơ nó tan ra nha. Bột mình đã để cho nó nghỉ xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi tạo hình bánh nha. Cho một miếng bột khô xuống dưới cái bàn gì nè. Xong rồi cô bác anh chị mình cán cho nó mỏng ra. Cán cho nó hơi dài dài ra tí xíu á. Sau đó thì mình sẽ lấy cái phần bột trà, mình cho lên trên bánh. Mình chảy đều lên trên cái mặt bột luôn. Chảy ra một lớp mỏng á.
Sau đó thì cô bác anh chị mình cuốn lại, mình cuốn tròn lại. Cuốn tròn lại rồi mình cái mí này nè, mình ghép cái mí này lại để cho nó dính lại á. Sau đó thì cô bác anh chị mình cắt ra làm hai, mình chẻ ra làm hai cái miếng bánh gì nè. Mình chừa lại 1 phút ở trên này nha, mình chừa lại khoảng chừng 1 lóng tay ở trên này vậy nè. Sau đó thì mình chéo cái bột lại, giống như mình thắt bính nó lại vậy đó. Xay cái vòng bánh này lại, xay tròn tròn lại vậy nè, giống như mình thắt lại tròn tròn lại vậy. Cho cái bánh nó tròn lại, cuộn tròn tròn lại gì nè. Sau đó thì cô bác anh chị cho lên trên cái khay nướng luôn. Thì mình sẽ cán tiếp theo nha. Cái tay mình dính bột chà không có sao hết, mình cứ để cho nó dính cái phần bột bánh luôn. Cán ra, rồi mình cuốn lại giống như lúc nãy nha. Ở đó mình cuốn lại, cuốn tròn tròn lại. Cái bột của mình nó rất là mềm luôn. Tiếp cái mí này lại cho nó dính lại. Cắt đôi cái miếng bột ra. Ở đó thì mình thắt lại, cuộn tròn tròn lại gì. Mình vừa quấn tròn á, mình vừa kéo cái miếng bột ra để cho cái bột của mình nó dài ra. Sau đó thì mình cuộn lại. Bánh của mình đã tạo hình xong. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái màng bột thực phẩm á, mình đậy lại. Mình để cho bột nghỉ thêm 40 phút nữa nha. Bánh mình đã ủ được 40 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi quét một lớp trứng lên trên cái mặt bánh nha. Nó nở lên rất là bự luôn nè. Trứng lúc nãy mình chừa lại đó, mình cho 1 muỗng sữa tươi không đường vô. Mình khuấy ra cho nó tan ra. Thì mình sẽ quét lên trên mặt bánh nha. Quét một lớp mỏng cái phần trứng với sữa tươi không đường này nè. Mình quét trứng lên trên mặt bánh xong rồi thì cô bác cho một tí xíu hạnh nhân sắc lát á, mình cho lên trên mặt bánh vậy nè. Để tí xíu nữa mình nướng cái bánh của mình á, mình ăn trúng miếng hạnh nhân nó thơm lắm. Cái này hạnh nhân sắc lát á. Cô bác anh chị không cho cũng được. Nhưng mà mình thấy có hạnh nhân á, mình để lên gì nè. Mình ăn trúng miếng hạnh nhân nó ngon lắm. Cây kéo á, mình cắt ra từ miếng mình để cho nó xa xa ra tí xíu. Cái khay nướng này nó nhỏ á. Hồi nãy mình để nó sát quá. Mình cắt ra rồi mình để cho nó hơi xa tí xíu như vậy. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong lò nướng luôn nha. Nó nở lên bự quá chừng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, mở 2 lửa, tức là thanh nhiệt trên và thanh nhiệt dưới. Thời gian mình nướng là 40 phút, không cần mở quạt. Cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Cái bánh của mình nó nở lên quá chừng luôn rồi nè. Bánh mình đã nướng xong rồi. Trời ơi nó vàng luôn coi nè. Cái bánh nó cực kỳ thơm luôn á. Giờ thì mình sẽ lấy cái bánh này ra nha. Mình để nguội tí xíu nữa thì mình bẻ ra cho cô bác anh chị xem nha. Sau mình quay thì trong hình cái màu nó hơi sậm tí xíu. Ở ngoài cái màu nó vàng ươm à. Mình bẻ cái bánh nó ra nha. Cái bánh nó rất là mềm luôn á. Coi nè.
cực kỳ ngon luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.